Nhìn anh thông minh phết đấy. Có muốn nâng cấp bằng cấp chút không? Mê mơ. Dù anh chưa học hết cấp 2, vẫn có thể tham gia lớp học ở Đại học Diệp. Chỉ cuối tuần thôi. Không đụng tới việc khác của anh. Ngu Xuyên im lặng một lúc, rồi đặt tay lên trán cô ấy. Sốt rồi à? Cha mẹ chỉ cần xin lỗi một câu. Cô nuôi dạy Kiều Kiều. Dạy dỗ đứa nhỏ trong bụng cũng được. Nuôi cái nhau thai đi học còn hơn tôi. Thật hết cách. Dạy con chó nhà mình bắt tay cũng được. Đừng phí thời gian. Cũng đừng tự chuốc bực vào người. Hừ, Lê Hòa quay lưng đi, chẳng thèm nhìn Ngu Xuyên. Trong lòng đã quyết tâm. Dù là con chó điên ngoài Bắc, cô cũng phải biến nó thành giống Hasiki đầy khí chất. Giận rồi à? Lê Hòa quay ngoắt lại, chỉ thẳng mũi Ngu Xuyên. Miệng anh, chắc bôi thuốc thông mới độc mồm độc miệng thế. Nghĩ nát óc cả buổi chỉ ra được cái này hả? Hừ. Tôi cũng khá lắm chứ. Cãi nhau thì miệng trận thôi. Cho thời gian là tôi tìm được câu đối đáp. Con ngốc, bôi thuốc thông lên miệng ngọt lắm à? Lại đây nếm xem ngọt không nào. Còn dám trêu nữa, đừng trách tôi không khách sáo. Khoan đã, sao anh biết thuốc thông ngọt? Anh uống thử rồi à? Cô cũng uống thử thuốc thông, rồi hôn tôi sao nổi. Chuyện hồi nhỏ hết rồi, trời. Ngu Xuyên chạy trối chết dưới ánh mắt khinh bỉ của cô. Những ngày tiếp theo, Lý Hữu Tài thành chuột qua đường trong làng. Đi đâu cũng bị người ta nhìn bằng mắt lạ. Lê Hoa thì làm cô giáo dạy thay. Mục đích cô làm giáo viên chính là cô bé trước mặt này. Nhị nha, sao chưa về nhà? Em có tâm sự gì à? Có muốn kể cho cô nghe không? Nhà La nhị nha nghèo khó. Cha bệnh tật, mẹ mất sớm. Bằng tuổi Kiều Kiều, đã gánh gần hết việc nhà. Tránh xa nó ra. Trên người nó có giận đấy. Nhìn cổ nó xem, đen như trục xe luôn. Đừng mang giận về nhà. Lời Kiều Kiều nói khiến La nhị nhà mím chặt môi. Xách cặp sách dưới chạy ra ngoài. Mai đừng quên mang củi nhé. Cả lớp chỉ mình em chưa mang. Về nhà tôi phải dạy cô về phép lịch sự. Lê Hoa để lại câu đó rồi đuổi theo nhị nha, nhưng đâm sầm vào một bức tường. Đây chẳng phải cô giáo Lê sao? Lao vào lòng tôi luôn à? Sao anh lại ở trường vậy? Thấy mấy người cứ lề mề, tôi tới xem thử. Đợi chút, Lê Hoa bỏ Ngu Xuyên lại, chạy theo La nhị nha, lôi ra đôi tất bông mới toanh, nhét vào tay La nhị nha. Cho em của cô đây. Này, đồ phá của. Tiền dạy thay không đủ mua quà đâu. Đúng là phá thật. Anh, sao anh đánh em? Cô ấy là chị dâu em. Anh thấy được em bảo không được. Kiều Kiều đẩy anh ấy một phát, rồi chạy biến đi mất. Gặp khó khăn cứ bảo cô giáo. Nếu ở trường không tiện nói, thì qua nhà cô. Hôm nay em về với cô luôn nhé. Về nhà cô? Ừ. Quần áo em rách rồi, cô vá cho em. Không cần cô lo. La nhị nha gạt nước mắt, chạy mất trước khi khóc. Cô giáo quan tâm nó quá. Ở trường chú ý hình tượng chút. Ngu Xuyên ngoái nhìn về phía lớp học. Cái bảng này gợi lại bao ký ức tệ hại của tôi. Bục giảng đầy nỗi đau tuổi trẻ của anh. Sớm muộn cũng phải làm một trận ở đây, cho cô bò lên bảng. Nỗi đau của tôi sẽ thành ký ức vui vẻ. Hả? Cô Lê định riêng tôi trong chăn à? Ngu Xuyên, rảnh rỗi thì ra đầu làng ăn phân bò đi. Dính lấy tôi làm gì? Ha ha ha, câu này cô lại lén nghĩ bao lâu đấy? Trước khi núi lửa vợ tôi phun trào. Ngu Xuyên ngừng đùa ngay. Gần đây không an toàn lắm. Tôi tới đón cô với Kiều Kiều. Lê Hoa giật thót tim. Kiếp trước, nhị nha từng bị kẻ xấu lôi vào ruộng ngô. Bị gán mác ông ấy từ đó. Không an toàn anh nói liên quan tới vụ này sao? Gần đây trong thôn có gì nguy hiểm không?
Sáng nay mẹ đi thôn Yên, bảo có nhà nào đó, con gái nhỏ thấy thứ bẩn thỉu, bị dọa, nhờ mẹ qua, nhảy múa gọi hồn về. Mẹ qua nhìn là biết ngay, cô bé đó chắc chắn gặp kẻ xấu. Người đầy vết thương. Hả? Anh không nói ra ngoài chứ? Cô xem thường chồng cô quá. Nói ra, con bé đó sống nổi không? Lê Hoa nghe anh kể, cô bé đó chỉ lớn hơn Kiều Kiều vài tuổi. Tức run cả người. Anh bắt được tên khốn đó không? Tôi cũng muốn bắt lắm. Cô nghĩ sao về mấy cô gái bị bắt nạt này? Nhìn mấy cô gái làm gì? Chẳng phải lỗi của đám khốn không giữ nổi quần sao? Đám rùa khốn kiếp. Để tôi biết là ai. Ha ha, Lê Hoa nghiêm túc hẳn. Nhìn tôi kiểu gì đấy? Chuyện này trong thôn xảy ra hoài. Nhưng nạn nhân chẳng ai dám chỉ mặt. Nên đám du côn trong thôn thành nghi phạm. Ngô Xuyên dĩ nhiên cũng bị nghi. Cô dám nghi ngờ tôi hả? Anh mới là đàn ông đích thực. Tôi thích tính cách này của anh. Nếu đứa trong bụng tôi là con trai, tôi muốn nó giống anh. Làm du côn luôn. Chẳng ai mãi là du côn đâu. Cái danh này vốn đã sai rồi. Ai dán nhãn cho tôi? Họ hiểu tôi bằng cô sao? Ngô Xuyên được khen cái, lập tức phồng mũi. Cô yên tâm, trai hay gái gì? Mời đứng vững chân. Tôi dẫn con đi đánh lộn ngay. Đánh khắp làng không ai địch nổi. Mắng chửi thì giao cho mẹ tôi. Đánh nhau cứ để tôi, chuẩn luôn. Sức anh nên dùng vào việc chính đáng. Giúp tôi đi. Cùng nhau hợp sức. Giúp gì? Lê Hoa gật đầu chắc nịch. Tôi mặc kệ. Ngô Xuyên thẳng thừng từ chối. Sải bước thật to về nhà. Lê Hoa chạy mấy bước đuổi theo. Muốn làm rớt luôn cục thịt trong bụng. Lê Hoa gan bé tí. Mắt anh đỏ lên là cô đỏ theo. Đừng khóc, khóc nữa tôi đập kính nhà Lý Hữu Tài. Đập nhà hắn làm gì? Hừ, không đập nhà hắn. Con mắm hay làm màu như cô vui nội sao? Tôi không giận cô. Tôi chỉ không muốn dính vào chuyện lằng nhằng của họ. Sau lưng tôi, họ nói bao nhiêu lời tệ hại. Cô lo chuyện nhà mình là được, hiểu chưa? Lê Hoa gật đầu. Có chút xót xa. Anh chịu nhiều ấm ức lắm đúng không? Trời, sến chết đi được. Con không mau về nhà. Ở góc khuất không người. Lý Hữu Tài lé nhìn đôi vợ chồng. Đồ chó má, mày với Lê Hoa chẳng có kết cục tốt đâu. Anh Tài. Sao anh lại tới đây? Anh Tài, tôi sợ có kẻ xấu xuất hiện. Tôi thấy rồi. Sợ chết khiếp. Cô thấy gì? Kẻ xấu, tôi thấy rồi. Cô thấy thật à? Liễu Lạp Mai gật đầu lia lịa. Cô ta sợ thật sự. Tôi đi ngang ruộng ngô. Thấy một gã kéo cô bé chừng mười mấy tuổi. Trời ơi, kinh hồn. Dọa tôi sợ chết. Anh Tài, tụi mình cưới luôn đi. Tôi, cái chưa chồng, sợ bị để ý mất. Hả? Cái chưa chồng mà cô dám nói cho mặt thế. Cô thấy rõ mặt thằng khốn đó không? Tôi chỉ thấy nghiêng nghiêng thôi. Hình như lớn tuổi lắm. Cô thấy là Ngô Xuyên à? Không phải. Nghiêng mặt nhìn già lắm. Tóc còn có sợi bạc nữa. Lạp Mai, cô muốn cưới tôi không? Liễu Lạp Mai mơ còn chẳng kịp. Thì nghe tôi. Cô ra ngoài bảo. Cô thấy rồi. Chính Ngô Xuyên làm. Ngô Xuyên vốn mang tiếng xấu trong làng. Chỉ cần Liễu Lạp Mai tung tin, ai cũng sẽ tin ngay. Giờ kiểm tra pháp y chưa hoàn thiện lắm. Ai nhanh tay tống cổ du côn Ngô Xuyên đi. Biết đâu còn được Lê Hoa mời bát sườn. Kiều Kiều đứng ngoài sân, cầm bánh đậu cho hai con ngỗng lớn. Cô bé thấy từ khi chị dâu tới, cả nhà chẳng ai thân với mình nữa. Sắt bánh, sắt bóng. Chỉ còn hai đứa mày, thương tao thôi. Đừng cho nữa, ăn đủ rồi.
Kiều Kiều chạy tới, đá mạnh vào chân Ngô Xuyên, kệ tôi. Con nhóc này, bớt nghịch đi. Tôi đi nói chuyện với Kiều Kiều. Hừ, để ý nó làm gì, như chó điên nhỏ, thấy ai cũng cắn. Không sao, tôi làm được. Lê Hoa vào nhà, thấy vở bài tập vương đầy sàn. Kiều Kiều đang dỗi. Kiều Kiều, em sao thế? Mấy ngày rồi không nộp bài tập. Vì không làm được à? Không làm được, cũng chẳng muốn làm. Dù sao em cũng sắp nghỉ học, về làm thần đồng luôn. Đọc sách có ích hay không để sau. Chị dâu cuối tuần dẫn em vào thành. Thật không? Lê Hoa gật đầu. Cô muốn cho con bé thấy thế giới ngoài kia, rồi dẫn dắt nó học hành tử tế. À đúng rồi, Kiều Kiều, em thân với Nhị Nha không? Cũng tạm tạm, nhà Nhị Nha nghèo. Từ nhỏ mất mẹ, mặc đồ rách, người lại luộm thuộm. Ở trường ít ai chơi với nó. Tới mùa đông, trường yêu cầu mang củi tới học. Chỉ Nhị Nha không có. Lê Hoa nghe mà xót xa, rồi lại hơi yên tâm. Gần đây Nhị Nha không có gì lạ. Chắc tên khốn hại trẻ chưa động tới nó. Dỗ Kiều Kiều xong, Lê Hoa chuẩn bị làm cơm tối. Thấy Vương Thúy Hoa hậm hực về, vừa đi vừa chửi lên. Mấy thằng khốn kiếp, còn nói bậy nữa. Tôi nhổ lưỡi cho lợn ăn. Mẹ sao thế? Chẳng phải đám ngoài kia nói nhảm sao? Thôi, không nhắc chuyện này. Lê Hoa tò mò ngoài kia nói gì, nhưng chẳng mấy chốc cô biết ngay. Sau bữa tối, Ngu Xuyên dẫn Lê Hoa tới nhà họ Dương xem tivi, vì nhà này có cái tivi duy nhất trong làng, nên dân làng hay tụ tập giết thời gian. Nhưng chỗ ngồi quen của Ngu Xuyên hôm nay bị kẻ không mời chiếm. Lý Hữu Tài, mày còn dám ló mặt à? Ngu Xuyên, thằng khốn tha hồ làm ác. Chiếm chỗ của tao, con dám lại nhảy chuyện mày làm. Chưa nói hết câu, Ngu Xuyên lao lên tung một loạt đấm. Mày không phải người. Tao là cha mày. Sao hôm nay mày không làm rùa rụt cổ? Tao uống thuốc giảm đau trước rồi. Ngu Xuyên, đồ du côn. Mày đầy tà khí, không át nổi chính khí của tao. Ngu Xuyên bị chọc tức mà bật cười. Lợn nhà ai chạy ra đây? Mà phách lối thế, mày bớt nói nhảm. Tao giờ đại diện cả làng. Cha mẹ anh em đến hỏi tội mày đấy. Mày còn muốn tranh làm đại tẩu làng. Đội trưởng phụ trách phát đồ kế hoạch hóa gia đình. Anh em chị em gì mà lôi hết ra. Lý Hữu Tài, mày làm kế toán của mày đi. Nhòm ngó việc của tao làm gì? Mày dẫn được vợ nhỏ đi. Nhà phát đồ như tao sao? Ngu Xuyên, mày có giỏi cải cũng vô ích. Giờ cả làng đồn ầm lên rồi. Mày là thằng chẳng bằng cầm thú. Chuyện còn con mà mày phải đích thân thốt ra à? Lý Hữu Tài định mở miệng. Ngu Xuyên tung đầu gối. Lý Hữu Tài quỳ một chân, ông bụng rú lên, kêu la thảm thiết. Có lớn cỡ nào cũng ngậm mồm cho tao. Không muốn nghe. Mày chột dạ rồi. Mày tự thấy đuổi lý. Mày đánh tao càng mạnh, càng chứng tỏ mấy chuyện đó mày làm. Không chột dạ sao mày đánh tao? Tao chỉ nói sự thật. Chưa kịp hết câu, Ngu Xuyên ngồi phịch lên người hắn. Ngậm cái bình lại cho tao. Chẳng ai muốn nghe mày phun phân. Dù mày xúc miệng bằng thuốc thông, cũng chẳng phun ra gì mới mẻ. Anh phớt lờ Lý Hữu Tài. Tùy tay chỉ một người. Mày nói xem ngoài kia đồn gì? Mày với cô bé ở thôn viện. Tao cho mày mở mồm chưa? Mày bảo ngoài kia đồn gì? Mày tới thôn viện, dạo một cô bé sợ. Lê Hoa nổi giận. Dù người này nói rất khéo, ai cũng hiểu ý hắn muốn gì. Rõ ràng là tin đồn Lý Hữu Tài tung ra. Thôn viện xảy ra chuyện gì? Bên đó có cô bé bị lôi vào ruộng ngô. Tin đồn chỉ tới đó.
Lê Hoa chụp ghế ném thẳng vào Lý Hữu Tài. Danh dự con gái mà mày tùy tiện phun phân thế à? Nghe tôi giải thích. Tôi không có ý đó. Nói nửa chừng, hắn đột nhiên ngất xỉu. Ôi vợ ơi! Giận loại người này làm gì? Hắn ghen tị nhà mình sống tốt thôi. Nên lải nhải. Sau này ai lải nhải, tôi cắt lưỡi kẻ đó luôn. Nói xong, mắt quét qua mọi người. Nhiều người mặt xanh lè. Các bác các cô chú trong làng. Tôi, Trần Lê Hoa, là người thế nào mọi người rõ. Con cái nhà ai cũng có đứa học với tôi. Biết tôi sống ra sao? Tôi, Trần Lê Hoa, chẳng dám nói là ngay thẳng. Nhưng nói gì cũng không thẹn với lòng. Lê Hoa rưng rưng nước mắt. Mở miệng cái, mắt đã lấp lánh lệ. Tôi dạy bọn trẻ. Tôi thương bọn chúng. Mọi người cũng có con cái cả. Lời đâm thấu tim. Con trẻ bị bàn tán thế này còn sống nổi không? Những lời này không được nói bậy. Ngày nào đó chuyện rơi vào nhà mình. Bị người ta bàn tán, vui không? Chưa nói chuyện này có thật hay không? Chỉ nói chồng tôi. Anh ấy làm sai, tôi không tha. Nhưng anh ấy không làm. Tôi không để các người vu oan. Ngô Xuyên ngỡ ngàng nhìn vợ khóc đầy mặt. Anh bị một người phụ nữ bảo vệ rồi. Lê Hoa, đi thôi. Không nói với họ nữa. Đầu óc gỗ, nghe hiểu được chắc. Mày không được nói. Để tao nói. Lê Hoa lấy lại từ mẹ kế. Mọi người ngồi đây ai cũng tính. Ai đưa ra bằng chứng anh ấy làm. Số tiền này cho người đó hết. Tôi còn tống Ngu Xuyên vào tù. Có ai nói được không? Mọi người ở đây ai cũng tính. Ai chứng minh được Ngu Xuyên làm thật. Số tiền này là của người đó. Mớ tiền lớn trong tay Lê Hoa làm ai cũng động lòng. Nhưng chẳng ai dám mở mồm. Nhị đại gia, ông bảo ngoài kia đồn là chồng tôi làm. Anh ấy làm lúc nào? Thì chiều tối qua. Chiều tối qua anh ấy gánh nước cho nhà. Còn cãi nhau với cô Tư hàng xóm, đúng không? Đúng là thế. Nhưng thằng ngốc sắc dễ không phải chửi tôi. Chỉ tán gẫu chút thôi. Giờ mọi người còn nghĩ là anh ấy làm không? Mọi người nhìn nhau ngơ ngác. Xem ra lần này không phải du côn nhà lão ngu thật. Đúng là anh ta, tính hơi nóng. Nhưng không phải chuyện gì xấu cũng đổ cho anh ấy được. Chuyện vớ vẩn gì cũng bảo anh ấy làm. Mọi người thế này, nhà tôi sau này sống sao nổi ở đây? Con đường sống cho người ta không? Mắt Ngu Xuyên sáng rực. Lườm từng người trong nhà. Chính đám này làm vợ tôi khóc. Dương Lão Đại đau khổ ngoài cửa. Ôn đầu lẩm bẩm. Xong rồi, căn nhà tôi sắp sập. Đúng lúc trưởng thôn Thành Thời bước tới. Dương Đại, đứng đó làm gì? Thượng Hải Đàm chiều tới đâu rồi? Đi cái Thượng Hải Đàm của ông. Sao thế? Trong nhà đánh nhau kìa. Để tôi xem thằng nào to gan thế. Du côn nhà lão ngu gây chuyện. Vào lại đạp Lý Hữu Tài luôn. Ôi đại gia, ông đi đâu đấy? Tôi đau bụng ăn chúng rồi. Có người mắt tinh trong nhà, thấy trưởng thôn. Đại gia, ông vào giải quyết hộ đi. Lê Hoa khóc tức tưởi luôn. Đại gia, ông xem giúp đi. Trưởng thôn đành vào nhà. Đại gia, có người vu oan chồng tôi. Bảo chuyện thôn viện là anh ấy làm. Nói bậy bạ. Người thôn mình chạy sang thôn bên gây chuyện sao nổi. Chồng tôi hôm qua ở nhà, bao người thân thấy hết. Đây là vu khống. Vu khống trắng trợn. Thì tụi tôi trong này biết không phải chồng cô làm mà. Thôi giải tán đi được rồi. Còn đợi xem tivi nữa. Lê Hoa càng tức hơn. Trong mắt họ, danh dự chồng tôi chẳng bằng phim. Người trong nhà biết chồng tôi bị oan. Ngoài kia biết không? Chuyện này không cho tôi câu trả lời rõ ràng. Sau này mọi người xem tivi,
Tôi cho chồng tôi qua nhổ cột Anton. Ai cũng đừng hòng xem. Lê Hoa, cô muốn câu trả lời thế nào? Nói với đại gia đi. Đại gia chắc chắn xử công bằng. Tôi muốn tìm kẻ tung tin đầu tiên. Bắt hắn tới cửa xin lỗi chồng tôi. Chưa hết. Con phải phát loa làng bảo tôi sai với Ngu Xuyên 3 ngày. Ngu Xuyên, tôi sai rồi. Cái này. Nhà tôi hết củi rồi. Cột Anton này chặt về vừa hay. Dương lão đại nhảy vọt tới. Thật lòng nói với trưởng thôn. Đại gia, phải trả công đạo cho anh em nhà Ngu chứ. Vợ người ta tức thành thế kia. Thùy Hử có hoa hòa thượng nhổ cây dương. Thôn ta cũng nên có Ngu Xuyên tay nhổ cột Anton. Ai tung tin đầu tiên? Hoa tươi cột sắt sẽ. Mọi người trong nhà nhìn nhau ngơ ngác. Chẳng ai chịu mở miệng. Không nói thì cả đám là đồng phạm. Ngu Xuyên, nhổ cột Anton đi. Được thôi, tay cầm dao chặt cột điện. Tia lửa tóe ra như sấm sét. Á, là Lý Hữu Tài, có kẻ dẫn đầu. Mọi người đồng loạt hùa theo. Hắn tới là ngồi ngay chỗ Ngu Xuyên. Không chỉ ngồi còn gây chuyện. Chỉ mình hắn nói thôi. Tụi tôi không nói. Lê Hoa nhìn trưởng thôn, đại gia, bắt hắn tới cửa xin lỗi đi. Hắn không tới thì sao? Thì không trả lương cho hắn. Hắn là kế toán đội, tôi quản. Lê Hoa lúc này mới hài lòng. Bảo đòi công đạo cho Ngu Xuyên. Phải đòi tới cùng. Thôi đừng khóc nữa. Ra khỏi nhà họ Dương. Đây là lần thứ 8 Ngu Xuyên dỗ Lê Hoa. Anh quản tôi à? Tao đâu thèm quản mày. Mày khóc thế này, mặt nhăn lại thành khoai tây giả mất. Vợ à, sao cô hay khóc thế? Tôi bị bệnh tiểu lệ à? Đái ra mà. Nói bậy bạ. Là Lệ Lệ. À, tôi nhớ ra rồi. Trong Tây Du Ký, chẳng phải có cô nàng cầm cuốc trồng hoa. Cứ khóc suốt ngày. Giống cô lắm. Lâm Đại Ngọc. Đúng rồi, là cô ta. Trời đất, nghe Bình Thư nhắc cô ta. Tôi phải đổi đái ngay. Thấy sóng vỡ cỏ khô. Thấy anh trai chơi với cô khác. Cô ta lại khóc, cứ xuất hiện. Tôi chỉ muốn Tôn Ngộ không đập một gậy chết luôn. Tôn Ngộ không đập không chết đâu. Lê Hoa cạn lời. Dù Tôn Ngộ không lộn nhào 18 vạn dặm, cũng chẳng nhảy vào Hồng Lâu Mộng được. Hay anh tới trường nghe tôi dạy đi. Tôi dạy anh đọc viết lại từ đầu. Mình đọc sách nhiều, bớt nghe Bình Thư, được không? Xì, cô tưởng anh không biết thật à? Lâm Đại Ngọc khóc nhè chẳng phải trong Tây Du Ký. Anh nói thế để dỗ cô, cho cô đừng khóc nữa. Lê Hoa sờ mặt, thấy mình thật sự ngừng khóc. Định khen 2 câu, lại nghe anh tự tin nói tiếp. Cô ta là trong Dương gia tướng, dùng nước mắt cầu Dương Lục Lang. Lê Hoa hết khóc hẳn, nhưng vẫn hơi nghẹn. Không biết tin đồn lan ra, cô bé bị hại còn dám sống tiếp không? Cô yên tâm, mai Lý Hữu Tài phát là xin lỗi xong, rồi cho nhà cô bé kia trùm bao tải đánh hắn. Đánh xong mọi người sẽ quên chuyện kia ngay. Ồ, anh đoán được tôi nghĩ gì à? Có gì mà đoán không ra? Phụ nữ mang thai hay thương con lắm. Lê Hoa cúi đầu, thầm cảm thán sự tinh tế của Ngu Xuyên. Chó làng đẻ con cũng thương con lắm. Này, nhìn tay tôi đây. Còn vết sẹo bị chó cắn nữa. Hồi nhỏ tôi thấy chó đẻ trộm chó con bị chó mẹ đuổi cắn. Cảnh cô vừa ném ghế vào Lý Hữu Tài giống y chang. Lý Sắt Dễ, mày chẳng phải đồ tốt. Lê Hoa tức giận đạp chân, bỏ anh ta lại, sải bước về nhà. Này, cô nàng nhỏ mà nổi cáu nhanh thế. Hôm sau, trường đang nghỉ giữa giờ. La làng bỗng vang lên. Elo elo, nghe được không? Đồng chí Ngu Xuyên, hành sáu lần này của tôi là không tốt. Là sai. Xin anh tha thứ.
Lý Hữu Tài, mày chưa ăn no à? Đọc đàng hoàng, to lên. Đọc có cảm xúc vào. Lê Hoa, mắt sáng rực. Trời ơi, Du Côn nhà họ ngu sao chen vào phòng phát thanh được. Lý Hữu Tài, mày đọc sách kiểu gì mà vào bụng chó hết rồi? Kiểm điểm Lý Hữu Tài, đại tài tử mà không biết viết. Không biết thì tôi dạy mày. Không cần cảm ơn đâu. Lê Hoa, ông chồng cô, tôi cũng là người có văn hóa đấy. Lý Hữu Tài chỉ muốn bóp chết Ngu Xuyên. Hắn gào lên một tiếng. Cả làng nghe thấy hết. Cô giáo, người trên loa nói là anh đúng không? Hương Chuột đứng bên bĩu môi. Chị dâu chắc chắn không nhận đâu. Giờ đang nói là chồng cô giáo đấy. Mẹ em bảo, Ngu Sắt Dễ là Du Côn đường phố. Sớm muộn cũng vào trại. Cô giáo, cô tránh xa anh ta ra.